Thưa quý vị và các bạn, nhắc tới máy bay chiến đấu FA-18 Hornets, không ít chuyên gia đều đưa ra một nhận định chung. Đây là một chiến hạm trên không đa di năng vì nó có thể được dùng trong tác chiến đa dạng. Đây cũng là một dòng máy bay mới nhất được quân đội Mỹ đưa vào sử dụng. Vận tốc tối đa của FA-18 Hornets đạt 1,8 Mach, tương đương với 2.220 km/h và được trang bị tên lửa chiến đấu cả trên không và mặt đất. Nó cũng có nhiều loại tên lửa khác như dẫn đường bằng laser. FA-18 Hornets còn được trang bị một súng máy M61 Vulcan cỡ đạn 20mm với 500 viên. Bây giờ mời quý vị và các bạn trở lại với bộ phim tài liệu khoa học quân sự Máy bay FA-18 Vũ khí của thần chết trong chương trình Hồ sơ X kênh VTC14, đài truyền hình kỹ thuật số VTC, để tiếp tục tìm hiểu và khám phá về thứ vũ khí lợi hại này. Phi công phải di chuyển khối tài sản trị giá 30 triệu đô la Mỹ này thật cẩn thận. Một nhóm nhân viên tiến đến máy bay để cố định nó. Việc này tốt nhất là nên thực hiện bằng tay. Kiểm soát việc cất hạ cánh FA-18 đều thực hiện bằng tay. Việc theo dõi vị trí của máy bay rất phức tạp, phải cập nhật liên tục trạng thái của mỗi máy bay. Tất cả các máy bay đều đúng tỷ lệ. Ngay cả máy bay trực thăng cũng có không gian của cánh quạt. Độ chính xác rất quan trọng trong khoảng không gian hẹp và thời gian ngắn. Mỗi lỗi lầm có thể gây ra thảm họa. Một nhiệm vụ quan trọng là quản lý nhiên liệu máy bay. Chỉ những chiếc FA-18 được phép cất cánh mới có nhiên liệu đầy bình. Bổ sung nhiên liệu, dầu mỡ là nhiệm vụ đặc biệt do một nhóm nhân viên thực hiện. Công việc này với FA-18 rất bận rộn vì chúng tiêu thụ rất nhiều xăng GP5. Điểm bất lợi là thùng chứa của FA-18 chỉ chứa 6.048 lít. Để tăng thêm, nó có thể được lắp thêm 3 thùng nhiên liệu phụ. Lắp thêm 3 thùng nhiên liệu, 1.247 lít một thùng, tương đương nặng 990 kg một thùng. Máy bay sẽ nặng thêm 3 tấn sau khi lắp 3 thùng nhiên liệu, nhưng vẫn có thể vứt đi khi cần sự linh hoạt. Tổng số nhiên liệu thêm vào khoảng 2.500 lít. Số xăng này đủ cho FA-18 hành trình 1 giờ 45 phút. FA-18 tiêu thụ nhiều xăng nhất khi cất cánh hay tăng tốc đột ngột. FA-18 khi mở hết các ống xả sẽ gây ra nhiệt độ rất cao trên bong. Nên bong tàu được gia cố thêm xi măng vì kim loại cũng có thể nóng chảy. Không khí nóng sau khi đốt nhiên liệu ra khỏi ống xả sẽ lập tức bốc cháy. Các ống xả mở tối đa để tạo lực đẩy. Nếu mở tối đa 15 đến 20 phút thì máy bay sẽ không còn xăng. Để phục vụ cho FA-18, trên tàu sân bay cần rất nhiều xăng GP5. Nhiều nhiên liệu cũng để cân bằng cho thân tàu. Trong 6 tháng, tàu sân bay cần đến 12 triệu lít GP5.
Để duy trì mỗi 7 đến 10 ngày, phải có tàu tiếp nhiên liệu. Khi có đầy đủ nhiên liệu, các phi đội FA-18 sẽ thực hiện được các nhiệm vụ trong 100 ngày. Với các phi công, bài học đầu tiên là không chiến với kẻ thù, còn gọi là hỗn chiến. Lĩnh vực này FA-18 đã được chứng minh là rất tốt. Cận chiến là chiến thuật trong chiến tranh hiện đại. FA-18 là máy bay thể hiện tốt nhất việc này. Việc tôi phải làm là bám đuôi đối phương và hạ chúng khi có thể. Các học viên theo dõi giáo viên tại Lemoore hướng dẫn bay FA-18. Trung úy Mike Busta hướng dẫn không chiến trên FA-18. Hôm nay, anh ấy trình bày cách làm thế nào hỗn chiến có hiệu quả. Khi tôi đã rút được khoảng cách, tôi sẽ quyết định dùng tên lửa hay tiếp tục di chuyển. Có người nói với tôi, xem hướng 6 giờ có gì không? Ý bạn là một chiếc F-14 phía sau ư? Giống như một trò chơi vậy. Hỗn chiến là bài tập giữa khóa học bay FA-18. Sau khi học viên hoàn tất bay huấn luyện với gia tốc G, đây là thách thức đầu tiên của các học viên khi đối đầu với các giảng viên. Giáo viên và học viên cùng ra ngoài bước vào trận chiến. Từng cá nhân phải kiểm tra máy bay trước khi cất cánh để đảm bảo mọi thứ bình thường. Hỗn chiến ở tốc độ cao và gia tốc G lớn. Phi công phải tập làm quen việc chiếc máy bay của họ không phải công cụ giải trí. Tất cả các bánh xe, cánh, đánh lái đều được kiểm tra. Máy bay bắt đầu bước vào cuộc chơi. Thách thức ở đây là phải cắt đuôi người khác và nhắm được mục tiêu. Vừa bảo vệ lực lượng mặt đất, vừa phải thoát khỏi người kia ở tốc độ cao. Học viên này đã chứng minh được khả năng của mình khi cắt đuôi được giáo viên. Tuy nhiên, anh ta cũng cần phải có vài tuần huấn luyện về vũ khí. FA-18 được trang bị vũ khí mạnh nhất trên không. Tên lửa không đối không tầm trung AMRAAM. AMRAAM có thể bắn từ xa trong bất kỳ thời tiết nào, bất cứ thời điểm nào, ngày cũng như đêm. Nó sử dụng động cơ nhiên liệu nhẹ để tránh phát hiện. Đầu đạn nặng 20,25 kg, có thể bắn rơi bất cứ máy bay nào. AMRAAM có thể mang theo thiết bị theo dõi hoạt động định vị bằng radar sau khi phóng. Khủng khiếp không kém AMRAAM là tên lửa không đối không tầm ngắn M9 Sidewinder. Nó có thiết bị theo dõi 180 độ, kính tiềm vọng cảm biến hồng ngoại, được dùng để phát hiện và theo dấu mục tiêu. M9 còn có khả năng ngoặt nhanh do sử dụng động cơ tên lửa đặc biệt. Để chuyển hướng nó, phi công có thể dùng điều khiển từ xa trên FA-18. Vì thế, có rất nhiều thiết bị điều khiển các vũ khí chết người trên buồng lái FA-18. Các phi công không thể nào cúi đầu xuống để làm nhiều việc.
Hầu như tất cả các thiết bị thực hiện sứ mệnh đều không nằm ngoài cần điều khiển bằng tay. Hệ thống này là thành công nhất vì bạn có thể làm được nhiều thứ với ngón tay ở cần điều khiển. Trong khi phi công Tomcat phải bấm các nút điều khiển ở nhiều nơi. Tomcat rất hạn chế khi hiển thị tốc độ lên màn hình, chỉ có màn hình radar. Còn FA-18 thì bạn có thể làm mọi thứ. Với thiết kế buồng lái cao và hệ thống điều khiển hiện đại, phi công FA-18 có nhiều chế độ tự do và linh hoạt hơn. Khi ở trên trời, bạn thấy mình là một phần của máy bay. Bạn có thể nhìn thấy tất cả dữ liệu của các vũ khí trước khi đưa ra quyết định cuối cùng. Bạn sẽ thấy vô cùng thoải mái khi bước vào khoang lái, khởi động và cất cánh từ tàu sân bay. Để các học viên thoải mái thực hiện 50 giờ bay ở Lemoore, có một cabin mô phỏng thực tế chuyến bay trên FA-18. Những công nghệ cao làm cho các học viên có thể bay trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Chúng tôi đầu tiên hướng dẫn các chuyến bay thường lệ. Dần dần sau đấy là các vũ khí, không đối không, không đối đất. Và cuối cùng là đáp lên tàu như thế này. Các học viên tham gia bài tập mô phỏng cuối cùng. Nhiệm vụ khó khăn nhất của phi công hải quân đó là hạ cánh lên tàu sân bay. Tất cả những việc bạn nghĩ đến sau khi cất cánh, đó là hạ cánh lên tàu sân bay. Mô phỏng không mang cho bạn kinh nghiệm do căng thẳng và cảm giác trên người của những nguy hiểm khi hạ cánh. Các mô phỏng chỉ cố gắng phát triển kỹ năng khi hành động của bạn. Sau khi hoàn tất mô phỏng, các học viên gần với thực tế hơn. Đây là hệ thống tín hiệu hạ cánh ở Lemoore với các dây dẫn, cờ hiệu, đèn tín hiệu. Tất cả đều trên một phương tiện vận chuyển. Phía sau tôi đây là đường băng đầu tiên trong tổng số 32 đường băng ở Lemoore có hệ thống hạ cánh quang học. Nó hiển thị thông tin quan trọng cho phi công khi hạ cánh, đó là độ dốc. Hạ cánh lên tàu sân bay cần phải chính xác hơn. Sĩ quan tín hiệu hạ cánh liên lạc với phi công để duy trì sự kiểm soát thông qua một nút bấm. Họ cung cấp các thông tin tín hiệu cho phi công. Chiếc nút này khi bấm sẽ có đèn đỏ sáng lên, thông báo khu vực hạ cánh có người hay máy bay khác. Còn ánh sáng này cũng được dùng để cắt liên lạc với phi công. Lúc này anh ta đã có độ dốc hạ cánh chính xác như hướng dẫn. Đường băng ở Lemoore dài 4.050 m, đủ dài cho các phi công hạ cánh. Nhưng trên các tàu sân bay lớp Nimitz, đường băng chỉ dài có 150 m. Để ngăn các máy bay có một bộ phận gồm 4 dây cáp, mỗi sợi dây cáp có chiều ngang 12 m, lắp vào 2 hộp. Nếu không có các thiết bị này, máy bay sẽ bay thẳng xuống biển. Trong thời gian 15 giây, phi công từ độ cao 240 m giữ chính xác góc đáp hạ cánh xuống. Tốc độ hạ cánh là 240 km/h để tránh tắt máy. Có thể nói là các phi công FA-18 nhắm đến mục tiêu là các sợi cáp. Ngay khi chạm đường băng, các phi công phải tăng công suất. Trong trường hợp không bắt được sợi cáp nào, thì máy bay cất cánh lên trở lại, quay một vòng và đáp lại lần nữa.
Các đèn hướng dẫn cho phi công hạn chế mở vào ban đêm để tránh trở thành mục tiêu cho đối phương. Chỉ có một số bóng đèn nhỏ ở trên bong tàu. Cách tàu 5 km, các hệ thống đèn nhỏ như đinh ghim. Các phi công mệt mỏi sẽ dễ bối rối, không biết hướng di chuyển của mình. Các phi công trở về vào ban đêm thường là đã qua 6 giờ thực hiện nhiệm vụ. Đôi mắt mệt mỏi rất dễ bắt chước các dây cáp. Sự suy giảm tầm nhìn có thể do mệt mỏi hay bụng đói. Thực tế 10 giây cuối, bạn chỉ nhìn thấy toàn bộ con tàu. Việc đáp dựa vào bản năng để giữ cho mọi thứ chính xác, giống như đáp xuống con tàu ma quái phía trước. Quan trọng nhất là phải duy trì trực giác để kiểm soát việc bắt được các sợi dây cáp. Được biết, phản lực chiến đấu F-A-18 Hornets thường đảm trách vai trò tấn công chủ lực trên các tàu sân bay Mỹ. F-A-18 Hornets là máy bay chuyên dụng trên hàng không mẫu hạm, có khả năng hoạt động trong mọi điều kiện thời tiết, bất kể ngày, đêm. Được thiết kế để đảm trách nhiều nhiệm vụ ở vận tốc siêu âm. F-A-18 Hornets có khả năng tấn công mặt đất, tấn công trên không hoặc đánh chặn. Ngày cũng như đêm, F-A-18 và các máy bay khác được giám sát chặt chẽ tại tháp điều khiển không lưu, một phiên bản thu nhỏ của tháp không lưu một sân bay lớn. Đứng đầu tháp không lưu là một chỉ huy giám sát việc cất và hạ cánh. Ông ấy luôn quan sát phía trước bãi đáp và hai máy phóng hơi nước ở giữa bong. Các trợ lý của ông tập trung về phía bận rộn nhất của tàu, hai máy phóng hơi nước. Tất cả thông tin về những chiếc F-A-18 như cất cánh, hạ cánh đều được đưa đến chỉ huy không lưu. Công việc của ông là xử lý các thông tin được ghi lên cửa sổ. Những thông tin quan trọng sau đấy sẽ được lưu trữ sau. Chỉ huy không lưu và các phi công đều hiểu rõ toàn bộ hệ thống này. Bất cứ lúc nào cũng có thể biết trạng thái từng phi công. Ngay cả thuyền trưởng cũng từng là một phi công, một căn cứ không quân nổi trên nước siêu việt. Từ những nhân viên trên đài chỉ huy cho đến vị trí cuối cùng là trong cabin F-A-18. Có hơn 40 kho vũ khí trên tàu sân bay này. Các nhân viên đang chuẩn bị gắn bom vào F-A-18. Hôm nay chúng ta lắp ráp 2 quả MK-83. Các quả bom được đặt lên xe để di chuyển. Anh chàng to lớn này là một quả bom 450 kg. Vũ khí này là một trong các tùy chọn trên F-A-18. F-A-18 có 2 tùy chọn khác nhau với hàng chục kiểu bom và tên lửa. Bom lắp ráp xong được chuyển bằng thang máy lên bong. Nhóm phụ trách vũ khí tiếp cận từ đây. Họ đẩy bằng tay đến những chiếc F-A-18, nơi chúng được lắp vào. Dù F-A-18 là vũ khí tiên tiến, nhưng một số công việc trên nó tốt nhất là tiến hành theo cách dùng sức mạnh cơ bắp. Mặc dù các quả bom chưa vào trạng thái sẵn sàng, nhưng chớ xem thường nó. Thực tế, ở đây có 1.000 kg thuốc nổ.
Trước đây đã có một sự cố xảy ra khi vận chuyển. Một tia lửa bắt cháy xăng máy bay, gây kích nổ quả bom. Hiện nay, một lớp rào chắn bom đã được bổ sung. Nó có thể chịu được lửa và nhiệt độ cao. Bước cuối cùng là gắn kíp nổ. Chỉ sau khi làm bước này với quả bom, thì máy bay mới chính thức sẵn sàng chiến đấu. Phi công FA-18 bật tắt thử công tắc kích hoạt bom trong buồng lái. Những quả bom ngốc này chỉ chiếm một phần nhỏ trên FA-18. Để hỗ trợ chính xác cho mặt đất, cần có các vũ khí dẫn đường bằng laser hay GPS. Thực sự khi chiến đấu, chúng tôi cần nhiều quả bom dẫn đường, chẳng hạn bom dẫn đường bằng laser hay tên lửa hành trình. FA-18 có một vũ khí liên kết mạnh nhất, đó là bom kết hợp JSOW. Một loại bom dẫn đường chính xác được treo ở phía dưới giữa cánh của FA-18. Sau khi phóng, nó sẽ mở hai cánh nhỏ để bay đến mục tiêu. Chỉ bay cách mặt đất vài mét hướng đến mục tiêu. Sau đó nó sẽ phát tán một tập hợp các quả bom mạnh mẽ để tiêu diệt cùng lúc nhiều mục tiêu. Một vũ khí chết người khác là tên lửa tốc độ cao chống radar, HARM. Các trạm radar sẽ bị FA-18 phá hủy bằng tên lửa chống radar, được bắn từ xa ngoài tầm của radar. FA-18 cũng có thể gắn tên lửa chống hạm Harpoon Slam và các loại tên lửa, bom dẫn đường khác. Bài tập tấn công mặt đất trên FA-18 là bài tập thú vị nhất. Phi công FA-18 kiểm soát mặt đất từ khoảng cách xa. Các bài tập thực hiện khả năng thực sự khóa mục tiêu. Ngày hôm nay, những người tham gia sẽ trải nghiệm sức mạnh hủy diệt từ trên không của FA-18. Một số mục tiêu được thiết kế hệ thống theo dõi mới nhất. Nhưng sức mạnh của vũ khí trên FA-18 thật tuyệt. Phi đội FA-18 trên tàu sân bay được cập nhật liên tục hệ thống dẫn hướng hồng ngoại. Đây là cảm biến FLIR, được chúng tôi sử dụng trên FA-18. Nó có thể tìm thấy mục tiêu trên mặt đất, ngay cả trong các thành phố lớn. Chúng chiếu một chùm tia laser vào mục tiêu. Tia laser này dẫn hướng cho bom độ chính xác cao, với sai số 4 mét. Hệ thống radar FA-18 còn được lắp những thiết bị mới nhất để theo dõi các mục tiêu. Với hệ thống này, phi công FA-18 chỉ cần bấm duy nhất một nút. Để chuyển từ chế độ không đối không sang không đối đất, hệ thống điện tử của FA-18 đáp ứng được với yêu cầu của một cuộc chiến tranh hiện đại. Dữ liệu vệ tinh hiển thị trên màn hình radar của FA-18 cho thấy bản đồ cùng với thông tin về vũ khí, đồng thời trên tàu sân bay, thông tin này cũng được cập nhật. Hệ thống này giống như là tai và mắt của FA-18. Và còn nhiều thứ khác nữa liên tục được cập nhật trên FA-18. Tại Lemoore, sau 9 tháng học tập, các học viên đã sẵn sàng tham chiến. Cùng được đưa ra tiền phương với họ là mô đồ tiếp theo của FA-18, Super Hornet.
Super Hornet vẫn dựa trên thiết kế nguyên thủy, nhưng nó là một vũ khí còn khủng khiếp hơn nữa. Super Hornet dài hơn mâu đồ A và D 0,9 mét và sải cánh lớn hơn 25%. Điểm khác nhau về kiến trúc nữa là diện tích cánh và các mấu chèo vũ khí. Diện tích thân lớn nên Super Hornet mang được nhiều hơn 35% lượng nhiên liệu. Ngoài ra còn có thêm nhiều khoảng trống dành cho việc nâng cấp hệ thống điện tử trong tương lai. Đôi cánh dài hơn nên mang được nhiều vũ khí và thùng nhiên liệu phụ. FA-18 tích hợp tất cả các vũ khí thông minh vào chung một hệ thống, nên nó có thể được trang bị các loại bom dẫn đường chính xác. FA-18 thực sự hoàn tất các nhiệm vụ bay. Vì vậy, phi công chỉ việc tập trung vào các mục tiêu. Tôi nghĩ điều này thực sự tốt đối với một máy bay hiện đại. Sức chứa lớn của Super Hornet cho nó nhiều nâng cấp. Trong tương lai, chắc chắn sẽ có nhiều cải tiến ấn tượng. Super Hornet có nhiều công nghệ tiên tiến của chúng tôi và những thiết kế mới nhất liên tục được đưa vào Hornet. Từ model FA-18A rồi đến C, và giờ là Super Hornet E, và làm cho bom tàu sân bay đầy những vũ khí chết người. Super Hornet đã làm tốt nhiều nhiệm vụ trên tàu sân bay, từ tiếp nhiên liệu trên không cho đến phá hoại điện tử. Hạm đội tàu sân bay trong tương lai sẽ gồm toàn những chiếc FA-18 mạnh mẽ và hiệu quả. Các tàu sân bay sẽ hoàn thành tất cả các nhiệm vụ quan trọng nhất với FA-18. Vì thế, chúng tôi lúc nào cũng sẵn sàng nhanh chóng tiến về phía trước. Giữ được vai trò là máy bay chiến đấu hàng đầu không dễ dàng chút nào với FA-18 đầy đủ vũ khí trên trời. 1-2 thập kỷ nữa, hệ thống phòng không chẳng có vấn đề gì với phi công. Kể từ khi được đưa vào hoạt động vào năm 1983, những chiếc máy bay chiến đấu hai động cơ mạnh mẽ FA-18 đã trở thành biểu tượng cho sức mạnh của nước Mỹ. Tuy nhiên, theo truyền thông Mỹ, hiện nay có những lo ngại ngày càng tăng rằng dây chuyền lắp ráp FA-18 có thể bị đóng cửa vì lượng đơn đặt hàng giảm do Hải quân Mỹ đang chuẩn bị cho một thế hệ máy bay chiến đấu mới và các máy bay phản lực tàng hình mới dự kiến sẽ thay thế những chiếc FA-18 cuối cùng vào những năm 2019. Bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết. Xin chào và xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.